Tin thế giới sáng ngày 29 tháng 5, Ukraine mở cuộc tấn công lớn nhất nhằm vào Nga, Israel không kích Yemen, Mỹ tự bê đá đập chân mình với đòn ở Venezuela. Ukraine thực hiện một trong những cuộc tấn công lớn nhất vào Nga trong đêm ngày 27 tháng 5 kể từ khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt hồi năm 2022, theo lời Bộ Quốc phòng Nga ngày 28 tháng 5. Theo bộ trên, Nga đã bắn hạ 296 thiết bị bay không người lái, UAV, của Ukraine trong đêm ngày 27 tháng 5, bao gồm khoảng 40 chiếc hướng về Moscow, gây ảnh hưởng đến hoạt động hàng không trong nhiều giờ. Trong khi đó, không quân Ukraine cho biết, Moscow đã phóng 88 UAV và 5 tên lửa đạn đạo trong một cuộc tấn công vào nước này đêm qua. Tổng thống Nga Vladimir Putin muốn biến Á Âu thành không gian hòa bình, ổn định, một ví dụ về phát triển kinh tế, xã hội và văn hóa bền vững. Phát biểu trước những người tham dự Hội nghị An ninh Quốc tế lần thứ 13 tại Moscow, ông Putin cũng tuyên bố, cách tiếp cận của Nga vẫn không thay đổi, cấu trúc an ninh mới phải bình đẳng và không thể chia tách. Theo nhà lãnh đạo, cơ sở để tạo ra một hệ thống an ninh phổ quát trên lục địa này có thể là các hình thức tương tác như Tổ chức Hợp tác Thượng Hải, SCO, Liên minh Kinh tế Á Âu, EAU, và Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể, CSTO. Ông lưu ý, khi xây dựng công việc chung trong lĩnh vực an ninh, cần phải dựa vào kinh nghiệm lịch sử và các bài học của quá khứ. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đề xuất cuộc họp ba bên với những người đồng cấp của Mỹ và Nga để tìm cách giải quyết cuộc xung đột đã kéo dài 3 năm. Ngoài ra, ông còn nghị vận động Tổng thống Mỹ Donald Trump áp đặt một gói trừng phạt mạnh mẽ vào lĩnh vực ngân hàng và năng lượng đối với Nga để đáp trả những cuộc không kích liên tiếp của đối phương và việc Moscow từ chối thỏa thuận ngừng bắn. Tổng thống Ukraine thăm Đức và sẽ có cuộc hội đàm với Thủ tướng nước chủ nhà Friedrich Merz trong ngày 28 tháng 5. Người phát ngôn chính phủ Đức Stefan Conly cho biết, cuộc hội đàm sẽ tập trung vào sự hỗ trợ của Berlin dành cho Kiev và những nỗ lực nhằm bảo đảm lệnh ngừng bắn với Moscow để chấm dứt hơn 3 năm xung đột. Hai bên cũng dự kiến sẽ thảo luận về những nỗ lực của Liên minh châu Âu, EU, nhằm áp đặt thêm lệnh trừng phạt đối với Moscow trong bối cảnh vẫn chưa có tiến triển nào hướng tới lệnh ngừng bắn và các cuộc đàm phán hòa bình cuối cùng. Tổng thống Zelensky và Thủ tướng Merz sau đó có cuộc họp báo chung. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan chỉ định một nhóm chuyên gia pháp lý bắt đầu soạn thảo hiến pháp mới, động thái mà giới chỉ trích cho rằng có thể cho phép ông tiếp tục nắm quyền sau năm 2028, khi nhiệm kỳ hiện tại của ông kết thúc. Trong thông báo với giới chức địa phương ngày 27 tháng 5, ông Erdogan nói, kể từ hôm qua, tôi đã giao nhiệm vụ cho 10 chuyên gia pháp lý bắt đầu công việc của họ, và với nỗ lực này, chúng tôi sẽ tiến hành các bước chuẩn bị cho hiến pháp mới. Bộ Nội vụ Đức đưa ra kế hoạch thắt chặt nhập cư bao gồm chấm dứt chế độ nhập quốc tịch nhanh và ngừng đoàn tụ gia đình cho người tị nạn có chế độ bảo vệ bổ sung. Ngoài việc được nội các chấp thuận, những thay đổi này phải được đa số trong Hạ viện và Thượng viện thông qua. Theo cơ chế thắt chặt mới, người muốn xin quốc tịch Đức cần ít nhất 5 năm ở Đức thay vì 3 năm như quy định trước đây. EU gần đạt mục tiêu khí hậu năm 2030, với mức giảm phát thải khí nhà kính ròng năm 2030 ước đạt 54% so với mức ghi nhận năm 1990, chỉ còn thiếu 1% so với mục tiêu ràng buộc pháp lý 55%, theo thông tin do Ủy ban châu Âu, EC, công bố vào ngày 28 tháng 5. Theo dữ liệu mới nhất, tính đến năm 2023, EU đã giảm được 37% lượng khí thải so với năm 1990. Đáng chú ý, lĩnh vực năng lượng ghi nhận những bước tiến lớn, khi các nguồn tái tạo chiếm 24% tổng tiêu thụ năng lượng của EU trong năm 2023. Kết quả đạt được trong bối cảnh EU chịu nhiều sức ép. Một số quốc gia thành viên yêu cầu EU điều chỉnh chương trình nghị sự xanh. Họ cho rằng các chính sách hiện tại chưa phù hợp với tình hình kinh tế. Tuyên bố chủ tịch về hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 46 sau 2 ngày họp dưới sự chủ trì của Malaysia có 139 mục với hàng loạt nội dung quan trọng. Tuyên bố chủ tịch tái khẳng định sự ủng hộ đối với vai trò chủ tịch ASEAN của Malaysia, nhất trí ưu tiên các nỗ lực hướng tới thu hẹp khoảng cách phát triển và giảm bất bình đẳng, cải thiện mức sống và giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu. ASEAN cũng tái khẳng định nhu cầu tăng cường vai trò trung tâm của ASEAN, tăng cường hơn nữa quan hệ đối ngoại của ASEAN và mở rộng quan hệ đối tác cùng có lợi của ASEAN trong khu vực và xa hơn nữa. Diễn đàn Jeju vì hòa bình và thịnh vượng đã khai mạc tại đảo Jeju, phía nam Hàn Quốc, ngày 28 tháng 5 để thảo luận về nhiều thách thức địa chính trị toàn cầu, bao gồm sự cạnh tranh ngày càng gia tăng giữa Mỹ và Trung Quốc, xung đột ở Ukraine và sự ổn định trên bán đảo Triều Tiên. Diễn đàn thường niên lần thứ 20 này diễn ra trong 3 ngày quy tụ khoảng 4.000 đại biểu đến từ 60 quốc gia, bao gồm các quan chức chính phủ đương nhiệm và trước đây cũng như các chuyên gia về chính sách đối ngoại. Hàn Quốc sẽ mời Nga dự hội nghị thượng đỉnh APEC 2025 cùng tất cả các nền kinh tế thành viên khác,
Theo một quan chức Bộ Ngoại giao Quốc gia Đông Bắc Á, các cuộc thảo luận được cho là đang diễn ra về việc cấp lãnh đạo nào từ phía Nga sẽ được mời và quy trình sẽ được tổ chức như thế nào. Hiện cũng chưa rõ liệu Tổng thống Mỹ Donald Trump có tham dự hội nghị thượng đỉnh này hay không. Ấn Độ triển khai chương trình phát triển máy bay chiến đấu hạng trung hiện đại, AMCA, thế hệ thứ 5 cho không quân, sau khi Bộ trưởng Quốc phòng nước này Rajnath Singh phê duyệt kế hoạch. Thông báo của Bộ Quốc phòng Ấn Độ khẳng định, đây là bước tiến lớn nhằm tăng cường năng lực quốc phòng của Ấn Độ và thúc đẩy mạnh mẽ hệ sinh thái công nghiệp hàng không vũ trụ. Giải pháp hai nhà nước và sự tự do cho Palestine là con đường duy nhất để đạt được hòa bình thực sự. Theo lời Tổng thống Indonesia Prabowo Subianto trong họp báo sau hội đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron ở Jakarta ngày 18 tháng 5, ông cũng nhấn mạnh, phải thừa nhận và bảo đảm các quyền của Israel với tư cách là một nước có chủ quyền cần được quan tâm và đảm bảo an toàn. Một khi Israel công nhận Palestine, Indonesia sẵn sàng công nhận Israel. Pháp và Indonesia cũng kêu gọi thúc đẩy tiến triển về việc công nhận lẫn nhau giữa Israel và Palestine tại một hội nghị quốc tế nhằm khôi phục ý tưởng giải pháp hai nhà nước vào tháng tới. Israel tấn công các mục tiêu tại sân bay quốc tế Sana do Houthi kiểm soát ở Yemen, đồng thời cảnh báo các cảng cũng như cơ sở hạ tầng khác trong khu vực được phong trào này sử dụng sẽ tiếp tục bị phá hủy. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Israel các ngày 28 tháng 5, cuộc không kích đã phá hủy chiếc máy bay cuối cùng còn lại của Houthi. Ông Israel các khẳng định, đây là một thông điệp rõ ràng và là sự tiếp nối trực tiếp chính sách mà chúng tôi đã đề ra, bất kỳ ai nổ súng vào nhà nước Israel đều sẽ phải trả giá đắt. Iran có thể cho phép Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế, IAEA, cử các thanh tra viên Mỹ đến các địa điểm hạt nhân của Iran nếu cuộc đàm phán hạt nhân giữa Tehran và Washington thành công. Theo người đứng đầu cơ quan hạt nhân Iran Mohammad Eslami, Mỹ tự bê đá đập chân mình khi ép Chevron rút khỏi Venezuela, không gia hạn giấy phép cho tập đoàn dầu khí này hoạt động tại quốc gia Caribbean. Theo lời nghị sĩ Quốc hội Venezuela Nicolás Maduro Guerra, con trai Tổng thống Nicolás Maduro ngày 28 tháng 5, ông Guerra nhấn mạnh, Chevron có đầy đủ điều kiện tiếp tục đầu tư tại Venezuela. Caracas luôn mở cửa chào đón và mong muốn duy trì quan hệ tốt với Washington. Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Marco Rubio cho biết, giấy phép của Chevron sẽ hết hạn ngày 27 tháng 5 theo đúng kế hoạch, bất chấp tuyên bố trước đó của đặc phái viên Richard Guerin về khả năng gia hạn 60 ngày sau cuộc gặp với quan chức Venezuela tại Caribbean. Chile sẽ tổ chức cuộc tập trận lớn nhất ở Mỹ Latin mang tên Ngôi sao phương Nam 2025 từ ngày 1/8/6 tới đây, với sự tham gia của 1.800 binh sĩ Chile và 2.700 binh sĩ đến từ nhiều quốc gia như Tây Ban Nha, Argentina, Colombia, Paraguay và Mỹ, cùng 10 nước khác tham gia với tư cách quan sát viên. Cuộc tập trận mô phỏng một kịch bản Liên Hợp Quốc triển khai sứ mệnh gìn giữ hòa bình, bảo vệ dân thường và nhân quyền, bao gồm các kỹ thuật tác chiến đổ bộ, kiểm soát trên không và trên biển.